nối tập trước. Sau khi hai chị em khiến cả làng bùng nổ cuộc khủng hoảng phân chim, hai chị em đã ngoan ngoãn ở nhà suốt 2 ngày. Mạnh nha, mình phải rút kinh nghiệm. Lần trước đám chim đó là vì biết bay. Dược tính còn chưa ngấm hết thì chúng đã bay đi sạch rồi. Xì, 2 ngày nay mình không ra khỏi cửa. Trinh tiểu béo hôm qua còn ở ngoài kia hét lớn, bảo là ớt khô nhà nó phơi bị đổ bệnh hết rồi. Làm bố nó tức điên, sáng sớm đã ra đầu làng răng lưới bẫy chim. Liệu mình còn bắt được đồ rừng không chị? Bắt chứ. Phải bắt cho bằng được, không bắt được đồ rừng thì lấy gì làm mẹ vui đây? Lần này mình phải quay lại với nghề cũ thôi. Vẫn là mấy thầy cá ở dưới nước. Uống canh xong là lật bụng trắng phơi ra ngay. Đỡ phải lo nghĩ bao nhiêu. Chỗ này lần trước tụi mình ở cái ao nhỏ. Lúc mấy con cá đó cứ thế lật ngửa bụng lên. Vót lên mới sướng làm sao. Lần này mình ra sông lớn đi. Cá ở đó to hơn ở ao nhiều. Sông lớn rộng như thế, nước chảy xiết như vậy, ngộ nhỡ cá nổi lên rồi, chơi véo một cái theo dòng nước mất hút thì sao? Đôi chân ngắn của tụi mình không đuổi kịp đâu. Lúc này, Đại Hoàng nãy giờ vẫn nằm phủ phục dưới gầm giường, chậm rãi bước tới. Bản Ung đây ngày nào cũng đi dạo bên ngoài, nên rõ hơn các người nhiều. Vượt qua cái gò đất phía đông kia, phía sau đại đội Liên Hoa bên cạnh có một con suối nhỏ. Nước ở đó nông mà lại nhiều cá. Quan trọng nhất là nước chảy rất chậm. Nếu cá đã lật bụng rồi, các người chỉ cần đưa tay ra là xách được vào giỏ. Thật không? Nước đó nông cỡ nào vậy? Chỉ đến đầu gối các người thôi. Để bản Ung dẫn đường. Bắt được cá rồi, tao muốn ăn cái đầu cá to nhất. Chốt đơn, Mạnh nha, nhóm lửa lên, nấu một nồi canh phi thiên thật lớn nào. Hai chị em lại bắc nồi lên bắt đầu nấu. Mạnh nha vừa làm việc, vừa tò mò hỏi Đại Hoàng nè, người ở đại đội Liên Hoa liệu có phát hiện ra không? Chúng mình lúc này, đúng lúc bọn họ đang nghỉ trưa. Bên bờ con suối nhỏ đó, bình thường ngoại trừ mấy con vịt trời ngốc nghếch thì đến một bóng ma cũng chẳng có. Nhanh lên, mũi của bản Ung đây. Đã ngửi thấy cái mùi khiến mông phải run rẩy rồi. Một tiếng sau, dưới sự dẫn đường của Đại Hoàng, hai chị em đã đến bên bờ suối. Thấy chưa? Dưới đám rong rêu kia lấp lánh toàn là cá giếc. Các chú cá lớn ơi, thần nhà họ Giang đến tặng báu vật cho các người đây. Một hu lớn nước cánh đại lị đậm đặc được đổ xuống theo dòng nước. Chưa đầy 3 phút sau, con suối vốn dĩ yên bình bỗng chốc như một nồi nước sôi. Hạc chị ơi, mau nhìn kìa, con cá giết kia nổi lên rồi. Ái cha chà chà. Hai chị em bắt cá đến mức mồ hôi nhễ nhại, vui không tả xiết. Họ hoàn toàn không nhận ra rằng con suối trong vắt này chính là nguồn nước mà dân làng đại đội Liên Hoa ở hạ nguồn gánh nước mỗi ngày. Rửa rau, thậm chí là vốc nước uống một trận đã đời sau khi tan làm. Mà lúc này, trên các bờ ruộng của đại đội Liên Hoa, bên lề đường, trong sân vườn, đâu đâu cũng thấy những bóng người ôm hông, túm quần chạy loạn xạ. Ái cha, tôi chịu hết nổi rồi, mau tránh ra, đừng cản đường. Đội trưởng đại đội Liên Hoa khét chặt chân, sắc mặt tái mét hét lớn. Bà con đừng hoảng, mọi người cố gắng tìm bụi cây hay rừng cây, đừng có tụ tập chỗ đông người. Nhà vệ sinh đã đầy rồi. Nhắc lại một lần nữa, nhà vệ sinh đã đầy rồi. Mà kẻ khởi xướng là Thiết Trụ và Mạnh nha, đang câu những con cá nặng trĩu lèn về sân nhà họ Giang. Đại Hoàng, cậu đúng là thần xấu mà. Bắt cá kiểu này thật là nhàn hạ. Đó là chiến thuật của bản Uông. Đã ra tay là vạn vô nhất thất. Chị ơi, đợi lúc mẹ mình về, thấy nhiều cá thế này chắc chắn sẽ khen tụi mình nhỉ. Chắc chắn rồi. Lần này chúng ta lập được đại công rồi. Mẹ họ Giang lúc này đang ở ngoài đồng bẻ ngô. Tin tức trong làng thì lan truyền nhanh lắm. Chẳng mấy chốc bà đã nghe thấy thảm cảnh của làng bên cạnh. Trong lòng mẹ họ Giang bỗng thót lại một cái.
Giang Thiết Trụ ơi là Giang Thiết Trụ, cả Giang Mạnh Nhà nữa, bảo sao chín chóc cả làng này chẳng thấy đi ngoài nữa. Hóa ra là chúng nó dồn hết hỏa lực sang nguồn nước của làng bên cạnh rồi. Chị ơi, mẹ ra tay nặng quá. Canh cá này ngọt thật đấy. Chỉ là cái mông em cứ thấy nóng rát thôi. Tiếp nối tập trước, hai đứa nhỏ cứ ngỡ mình đã lập đại công, đang hớn hở nằm trên ghế mây, chuẩn bị chờ mẹ về khen ngợi. Mạnh Nha, em thấy chưa? Cái này gọi là thần y xuất trận. Ngọn cỏ cũng không mọc nổi. Ha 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 ha. Chỉ cần rắc bát thuốc này xuống, đến cả đám cá tinh danh của đội Liên Hoa cũng phải ngoan ngoãn mà phơi bụng ra thôi. Chị giỏi thật đấy. Em không thấy thôi. Lúc mấy con cá giết to nhất nhảy lên, còn nhào lộn một vòng trên không trung nữa cơ. Đại Hoàng, lần này lão cẩu nhà ngươi có công đầu. Lát nữa chị sẽ lén cho ngươi ăn đầu cá. Đó là điều đương nhiên, không phải lão cẩu này khoe khoang đâu. Con suối nhỏ ở đội Liên Hoa đó, lão cẩu này nhắm mắt cũng đếm được có bao nhiêu hòn đá. Đợi khi mẹ về, nhìn thấy chậu cá béo mầm kia, chắc chắn là sẽ vui mừng khôn xiết. Chúng ta hãy nói, mẹ ơi mẹ vất vả rồi. Đây là cả chúng con mang về hiếu kính mẹ. Đến lúc đó thì kẹo sữa thỏ trắng, chẳng phải chúng ta muốn ăn bao nhiêu tùy thích sao? Ôi chao chao, em còn muốn ăn khoai lang khô nữa, thêm cả mấy hạt hồng đậu nữa ạ. Đại Hoàng, ngươi đừng có chỉ lo vẫy đuôi. Lát nữa mẹ về rồi, ngươi nhớ ra ngoạn lấy cái giỏ giúp mẹ, thể hiện cho chăm chỉ một chút vào. Lời vừa mới dứt, cổng sân bất ngờ bị đẩy mạnh ra. Mẹ họ Giang mặt mày đen sẫm bước vào trong sân. Giỏi lắm Giang Thiết Trụ, Giang Mạnh Nha, hai đứa bay khá bản lĩnh đấy nhỉ. Con làm tới chức thần y liên thôn luôn rồi cơ à. Mẹ xem này, con cá này to lắm luôn á. Bọn con đặc biệt đi. Đi đâu? Đi con suối ở đại đội Liên Hoa hả? Hèn gì ban nãy ở đầu làng mẹ nghe bên phía đại đội Liên Hoa đang làm loạn hết cả lên. Lừa của đội sản xuất tiêu chảy đến mức đứng không vững luôn kìa. Mẹ, bọn con chỉ là... Cái đó là cho cả uống mà. Không ngờ lại cho lửa uống mất rồi. Mẹ họ Giang giận đến mức phải bật cười, vo lấy cái chổi lông gà rồi bước tới. Đại Hoàng thấy thế định chuồn ngay lập tức. Hỏng rồi hai vị thần y ơi. Xin lỗi nhé, bản Uông đi trước đây. Đại Hoàng, mày còn muốn trốn à? Hôm nay ba đứa bay, đừng hòng có đứa nào chạy thoát. Mấy đứa đứng lại đó cho mẹ. Không được chạy, Di Giang ra tay nặng quá rồi. Bản Uông là chó mà. Bản Uông chỉ là kẻ dẫn đường thôi. Giang Thiết Trụ, cậu mau giải thích đi chứ. Ái cha, cái mông của tôi. Mẹ ơi đừng đánh nữa, mông còn sắp nứt ra làm đôi rồi. Mẹ ơi đau, đau, đau. Đó là ngoài ý muốn mà, đó là để báo hiếu mẹ mà. Trong sân nhỏ nhà họ Giang lại một lần nữa truyền ra tiếng của hai chị em, tiếng khóc là lúc cao lúc thấp. Nửa tiếng sau, hai chị em ngồi xổm ở góc tường, vừa khóc vừa bưng hai cái bát lớn. Chị ơi, mẹ ra tay ác quá. Canh cá này tươi thật đấy. Mỗi tội là mong em cứ rất hừng hực. Thôi mà, con cá này là vô tội. Bọn mình phải ăn cho thật sạch sẽ chứ. Nước mắt của em rơi cả vào bát canh rồi. Mặn quá đi thôi. Nhưng mà thịt cá này mềm thật đấy. Mẹ họ Giang rửa nồi xong, đi ra khỏi cửa phòng, nhìn cái bóng lưng thê lương của mấy đứa đang ngồi xổm ở góc tường. Trong lòng vừa buồn cười vừa giận. Bà Sa sầm mặt lại quát khóc à? Còn mặt mũi nào mà khóc? Ăn no rồi mày ra đồng làm việc cho tôi. Không được chạy lung tung nữa. Mai đi thì đi. Mẹ ơi,
có thể cho con xin thêm một thìa canh nữa được không? Cho con bé uống cho ấm bụng. Mong hình như cũng không còn đau đến thế nữa. Bị ăn trận đòn đau nhất, nhưng được uống canh cá tươi nhất. Nhưng mà bữa ăn này đúng là đã được cải thiện rồi. Cứ thế, hai chị em vừa rơi nước mắt, vừa húp sạch chậu canh cá tươi mang họa về đó. Húp đến cạn sạch cả đáy. Tiếp tập trước, hai kẻ gây họa bị mẹ yêu cầu ra đồng làm việc. Lúc này, Thiết Trụ và Mạnh Nha đang chổng mông nhỏ lên nhổ cỏ. Chị ơi, mình phải nhổ cỏ đến bao giờ mới xong đây? Cái lưng nhỏ của em sắp gãy rồi. Mông vẫn còn đau ẩm đây này. Mạnh Nha, chị nghĩ rồi. Chúng ta vẫn nên vào núi tìm đồ rừng thôi. Chị ơi, hay là thôi đi. Mẹ về mà thấy tụi mình chuẩn mất thì mẹ không có hiền đâu. Em nghĩ xem, nhiều cái giỏ cỏ vụn này cũng lắm là không bị mắng thôi. Nếu mình vào núi tìm được tổ chim, hoặc bắt được con thỏ rừng, thì đó gọi là lập đại công. Mẹ mà thấy thịt, đôi mắt chắc cười đến nhăn tít lại. Chứ còn quan tâm gì việc mình có nhổ cỏ hay không. Mạnh Nha vốn định rút lui, vừa nghe đến chữ thịt, đôi chân ngắn chạy còn nhanh hơn cả Thiết Trụ. Chị ơi đi nhanh lên. Vì muốn được uống canh tươi, hai chị em vứt giỏ cỏ xuống mương, hung hộ xông thẳng vào ngọn núi rậm rạp phía sau. Nhưng không có đại hoàng dẫn đường ở phía trước. Hai chị em như hai con ruồi mất đầu, đi dạo nửa ngày trời mà chẳng thấy gì cả. Ngay cả sợi lông gà cũng chẳng thấy. Đi sâu vào trong thêm chút nữa xem. Mấy món rừng đó tinh khô lắm, chắc chắn là đang trốn sâu bên trong ngủ nướng rồi. Hai người lại lai hai thêm nửa ngày trời. Đồ rừng thì chẳng thấy đâu, mà bụng thì đã bắt đầu đánh trống reo hò rồi. Chị ơi, mình về thôi. Bắt chân em đi đến mọi nhừ rồi, mà vẫn chẳng thấy thịt đâu. Bụng em đói xẹp lép luôn rồi. Thiết Trụ đang định nói vài câu cổ vũ tinh thần, đột nhiên từ bụi cỏ phía trước có một ổ thỏ rừng phóng ra. Thỏ kia Mạnh Nha, mau đuổi theo, cả ổ đó toàn là thịt không đó. Mắt Thiết Trụ sáng rực lên vì phấn khích. Cô bé tung chân lao thẳng vào bụi rậm. Mạnh Nha thấy bao nhiêu là thịt đang chạy, cũng chẳng còn thấy đau chân nữa, vừa hét lên phấn khích, chẳng thèm nghĩ ngợi gì cũng chui tọt vào theo. Hai chị em đâm sầm chạy loạn trong rừng rậm. Thỏ thì chui hang, hai đứa thì chui bụi cỏ, đuổi theo mãi. Mạnh Nha trượt chân một cái, lăn tròn theo dốc đất xuống dưới. Thiết Trụ mải miết đuổi theo con mồi, hoàn toàn không hay biết gì. Không biết đã chạy bao lâu, Thiết Trụ cuối cùng cũng hết hơi chạy không nổi nữa, tựa vào thân cây thở hổn hển. Thỏ đâu rồi? Chạy đi đâu mất rồi? Mạnh Nha, mau lên nào, chúng ta bao vây nó đi. Nhưng phía sau chẳng có tiếng đáp lại nào. Cô bé quay đầu nhìn lại con đường vừa đi qua, đâu còn thấy bóng dáng Mạnh Nha đâu nữa. Mạnh Nha, Mạnh Nha, em ở đâu vậy? Mạnh Nha, em đừng hú chị mà. Em đang ở đâu? Mau ra đây đi. Mạnh Nha ơi, mình không bắt nữa. Mình về nhà ăn khoai lang có được không? Em mau ra đây đi. Thiết Trụ loạng choạng quay lại tìm. Cỏ cứ đứt tay cũng chẳng màng thấy đau. Một tiếng đồng hồ sau, cô bé tuyệt vọng nhận ra Mạnh Nha đã bị lạc mất rồi. Thế là cô bé cứ vừa ngã vừa chạy thục mạng về nhà gọi người. Mẹ họ Giang thấy con bé lấm nem bùn đất, vừa định nổi trận lôi đình, Thiết Trụ vừa mở miệng đã khiến bà rụng rời chân tay. Mẹ ơi, Mạnh Nha bị lạc ở trên núi rồi. Con không tìm thấy em ấy nữa. Mẹ họ Giang chỉ cảm thấy đầu óc lùng bùng. Cái gì? Con làm chị kiểu gì mà để lạc mất em thế hả? Lạc ở chỗ nào? Đi, Thiết Trụ mau dẫn đường. Ông nó ơi, ông mau đến đội gọi người giúp với. Nhanh thôi, chẳng mấy chốc hai người đã vào đến trong núi. Mạnh Nha ơi, con lên tiếng đi, để mình còn về nhà ăn cơm chứ con. Thiết Trụ đi theo sau bố, nước mắt giàn giụa khắp mặt. Mạnh Nha ơi, em nhất định không được xảy ra chuyện gì nhé. Sau này chị sẽ không bao giờ dắt em chạy lung tung nữa đâu. Gió thổi ù trong rừng,
Trong núi rừng mênh mông này, muốn tìm một đứa trẻ mới có vài tuổi, chẳng khác nào mỏ kim đáy bể.